Trên tay mình đây là Sugen 65, một em bàn phím hot hit gần đây. Với tài chính chưa tới một củ cho bạn kit nhôm, một mốt kết nối, rẻ thực sự. Về các thông số cơ bản của em nó thì mình sẽ để đây, anh em có thể tham khảo. Ngoại hình bên ngoài bằng mắt thường mình vẫn thấy được độ lệch màu giữa phần top và bokeh. Nước anode cũng được làm chỉnh chu nhưng hơi nhóm đối với cá nhân mình. Bé đường được trang bị Black FR4 rất là xịn sò, với cấu trúc dạng gadget mouse nhưng không được nhún cho lắm. Bây giờ cùng mang lại switch và keycap rồi show test nào.